Người phát ngôn chỉ trích vợ cố nghệ sĩ trí tài khiến cộng đồng mạng dậy sóng là ai? Duy Nghĩa được biết đến là một gamer rất có tiếng, vừa là một YouTuber rất giàu có và thường xuyên xuất hiện trên YouTube thông qua các video hướng dẫn tập luyện và rèn luyện sức khỏe. Và một điều phải nói rằng gamer Duy Nghĩa có lẽ là cái tên được tìm kiếm nhiều nhất ngày hôm nay. Sau khi có những phát ngôn chỉ trích vợ cố nghệ sĩ trí tài khiến cho hàng nghìn người dân vô cùng phẫn nộ. Duy Nghĩa tên thật là Nguyễn Ngọc Duy, sinh ngày 5 tháng 4 năm 1985 tại Bến Tre. Anh được biết đến vừa là một gamer rất có tiếng, lại vừa là một YouTuber rất giàu có và thường xuyên xuất hiện trên YouTube thông qua các video hướng dẫn tập luyện, rèn luyện sức khỏe và khoe của. Và anh chàng này thì cũng đang sở hữu một kênh YouTube chuyên về thể hình có hơn 6.000 người theo dõi. Về đề tài game thì Duy Nguyễn còn là con người có lối sống rất trội. Anh thường khoe nhà lầu, siêu xe, còn thường xuyên được báo giới khen ngợi, nên thời gian ngắn đã trở thành một thần tượng idol của giới trẻ trong lĩnh vực phòng game. Và như một doanh nhân thành đạt thì gamer Duy Nguyễn hiện tại đang là ông chủ của 4 game changer lớn tại thành phố Hồ Chí Minh. Và các trung tâm huấn luyện của anh từng vinh dự nhận thương hiệu vàng năm 2015, giải logo slogan ấn tượng năm 2015 và nhiều giải thưởng vinh danh các hạng khác. Và không những thế, thanh niên này còn là nhà phân phối độc quyền các loại thực phẩm sức năng, bổ sung thể hình cho các thương hiệu uy tín đến từ Mỹ. Và vì có những phát ngôn gây sốc về vợ của cố nghệ sĩ trí tài trên livestream thì Duy Nguyễn khiến rất nhiều người bức xúc, và đặc biệt là các giới nghệ sĩ. Và nhiều người cũng tự đặt ra câu hỏi, chẳng biết nguồn cơn từ đâu mà một doanh nhân thành đạt như Duy Nguyễn lại phát ngôn thiếu suy nghĩ đến như vậy. Vợ trí tài và ông cơm không lành canh không ngọt, nên không hề có chuyện yêu thương nhau như báo chí đã viết. Duy Nguyễn đã khẳng định chắc nịch về mối tình của cố nghệ sĩ trí tài và vợ trên sóng livestream của mình. Và chưa dừng lại ở những câu nói gây sốc, nam thanh niên này còn dẫn dắt thêm một câu chuyện hoàn toàn không có thật về cô Phương Loan, chính là vợ của cố nghệ sĩ trí tài. Cho cái lý do với quan điểm nào mà đòi đem về Mỹ? Lúc sống thì bà ấy không ở chung với ông Tài ở Việt Nam, nhiều hơn ở Mỹ. Già khú rồi, 60 mấy tuổi rồi. Mà nếu mà vợ chồng thân thiết thì là người ta ở bên nhau rồi, không một cảnh hai quê đâu. Lúc sống thì lạnh nhạt, lúc chết thì lợi dụng người ta để nổi tiếng. Vợ thanh niên này còn dõng dạc nói rằng, bà vợ thì tôi không hiểu bà nghĩ làm sao mà đem xác về Mỹ, rồi còn ủy quyền cho ông Hoài Linh, muốn thì bà bay về mà làm. Tự nhiên đã khó cho ông Hoài Linh. Sống ở Mỹ thì tư tưởng nó phải khác. Thứ nhất là không quan trọng cái thi hài, người mà còn sống tiến bộ không ai quan tâm đến thi hài, Duy Nguyễn khẳng định. Và hiện tại thì Duy Nguyễn do sở hữu lượng follow rất khủng trên Facebook lẫn cả kênh YouTube chuyên riêng về game hơn 6.000 người theo dõi, nên phát ngôn của anh ta đang có một sức lan tỏa khá rộng rãi. Và những phát ngôn của Duy Nguyễn đang khiến rất nhiều người phẫn nộ, và một số nghệ sĩ đã đến gặp trực tiếp anh ta để nói rõ về vấn đề này. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đến với clip mà Duy Nguyễn có trong livestream của mình, có nói về cái việc của nghệ sĩ trí tài và vợ là Hồng Phương Loan như thế nào. Nhưng mà ở trong cái vấn đề của ông trí tài thì có một cái vấn đề là nói về cái xác, tại sao đem về Mỹ. Đó, nó đang mổ xẻ cái vấn đề đó ra. Nó nói tại sao không để Việt Nam mà đem về Mỹ, thì cái đó là do bà vợ bà muốn đem về Mỹ, mà tôi cũng muốn nói cái vụ đó nữa. Cái vấn đề bà vợ không hiểu bà nghĩ sao bà muốn đem cái xác của chồng về Mỹ. Cái vấn đề này tôi ngồi tôi suy nghĩ 5 phút hồi tôi cũng không hiểu nữa. Nó mà ủy quyền cho ông Hoài Linh, nó mới về thì bay về mà là bà làm. Tự nhiên đá của anh khó qua cho ông Hoài Linh, đúng không? Mà bạn phải biết á, là đem thi hài mà xuyên quốc gia đó đâu phải dễ đâu bạn. Bạn đem cái thi hài từ ở ngoài miền Nam ra mà bắt tập kết bộ đội này nọ đó bị mất, có đem cái đó mà cái đó phải là thi hài nữa, mà cái đó là cái hài cốt, nó khác. Chứ còn giờ nó đem thi hài xuyên quốc gia đổ lên máy bay quá cảnh đến mình cái kia nữa, chua chết mẹ luôn, mà dân thường chứ phải nguyên thủ đâu, đúng không? Đó, người ta mang qua Mỹ để tiện việc thờ cúng thôi mà, thờ cúng cái bà mẹ mày ngu đâu mà ta đang đa mà đừng đút cái đầu vô, đúng không? Thờ cúng cái bà mẹ mày ngu vừa thôi. Thứ nhất cái tư tưởng Mỹ nó phải khác. Đối với tao, một xứ văn minh như Mỹ thì cái tư tưởng nó phải khác. Đó. Thứ nhất á, là không có quan trọng cái thi hài, đúng không? Cái người mà sống theo tiến bộ không ai quan trọng cái thi hài với ba ơi. Còn bây giờ á, ví dụ như bà vợ của ông trí tài dựa vào cái lý do và cái quan điểm nào mà đòi đem thi hài về Mỹ, đúng không? Cho tao có lý do với cái quan điểm coi.
lúc mà sống thì bà không ở chung. Đó, ông này ở Việt Nam mà nhiều hơn với Mỹ mà. Đó, lúc mà sống thì không ở chung, già phú rồi, 60 mấy tuổi rồi, xa vợ mà không biết cái này chuyện vợ chồng người ta không muốn nói, không biết cái chuyện thật hay không người ta không rõ. Nhưng mà tao chưa có hiểu được cái quan điểm tại sao bà này muốn đem cái thi hài về. Tất nhiên bà là vợ thì bà có quyền, và chết thì bà có quyền rồi, nhưng mà cái quyền của bà đem ra bà đặt vô ông Chí Tài một cái cây rất khó để làm. Thủ tục nó ra làm sao có biết không, đang dịch Covid nè, máy bay nào nữa, rồi đưa đi đâu, đưa như thế nào. Nói chung vấn đề thủ tục và để làm được cái chuyện đó đâu có dễ. Nhưng mà bà vợ bà đưa ra một cái cây nó không có được cái ý nghĩa con mẹ gì trơn mà nó khó làm. Vậy thôi tao chỉ nói vậy đó. Cũng khó hiểu cho bà vợ của Chí Tài thì chuyện đơn giản không làm. Thì đó, cái bà đó tao không biết bà là ai á. Tự nhiên giờ ông này chết tao mới biết bà là bà Phượng Loan gì đó. Thấy không? Một có thì về được thì về được thôi. Ủy quyền cho ông nội Hòa Linh đi, anh làm cho chồng em cái đám ấm cúng rồi này nọ, nếu sau này được cái anh mang hài cốt của chồng em ở cái hũ tro đó đi về đây cho em thăm viếng thôi. Rồi thôi cái kèo đó khó lắm, em cũng không có thương ổng tới cái độ ở đâu. Em thương ổng là em bay về mở về ổng mẹ rồi. Thôi giờ anh quăng ổng vô chùa luôn đi anh ơi, xong em lâu lâu em về Việt Nam tới em cúng được rồi. Theo anh Chí Tài mất có tiếc nối không anh? Theo em vẫn còn bàng hoàng. Ồ, em bị thương Chí Tài dưới bàng hoàng tới giờ luôn ha. Đi phúng điếu chưa? Ngày mai nè, đúng không, bên Việt Hương boss đó là ngày mai 10 giờ đi phúng điếu nha. Ngày mai mặt chó mày không tới xét quýnh chết mẹ nha mày, chịu không? Mấy thằng đầu đạo đức giả nước mắt cá sấu. Còn riêng mày á, mày còn bàng hoàng mà ngày mai mày không đến cái giái mày vô mày phúng điếu á, ra đường xét quánh đùng cái thành cục than luôn. Hội ngộ với Chí Tài luôn. Đăng status hăm dọa mai qua kiếm anh nói chuyện vụ Chí Tài. Tự nhiên qua kiếm tao nói chuyện vụ Chí Tài á? Qua kiếm tao thì alo đặt hẹn đây. Tự nhiên đi kiếm tao cái đăng tê tết nghe nó mắc cười ghê. Ủa sao kỳ vậy, tự nhiên đi qua kiếm tao cái đăng tê tết trên nhà, tao không biết gì trơn trọi vậy ba, đúng không? Thì mẹ muốn kiếm tao thì qua đây đặt hẹn với nhân viên anh nè. Và khép lại chuyện lùm xùm xúc phạm gia đình nghệ sĩ Chí Tài thì gamer Duy Nguyễn đã nhận sai và xin lỗi. Sáng ngày 14 tháng 12 thì rất nhiều nghệ sĩ đã đến gặp gamer Duy Nguyễn để nói chuyện về những phát ngôn của anh chàng trên livestream sau khi tang lễ của cố nghệ sĩ Chí Tài đang diễn ra. Sự việc gamer Duy Nguyễn có những lời lẽ phản cảm với cố nghệ sĩ Chí Tài và vợ là ca sĩ Phương Loan đã gây sự bức xúc trong dư luận. Và sau khi kết thúc tang lễ của cố nghệ sĩ Chí Tài tại thành phố Hồ Chí Minh thì một số nghệ sĩ như là Cát Phượng, Trần Bùm, Quách Ngọc Tuyền, Huỳnh Phương, Hoàng Mèo đã đến nơi làm việc của gamer này vào sáng ngày 14 tháng 12 để nói chuyện. Và đã có rất đông người dân hiếu kỳ đến theo dõi khiến giao thông ở đây trở nên ùn tắc. Lực lượng chức năng ở phường Minh Trị Đông B và quận Bình Tân đã có mặt để đảm bảo an ninh trật tự, điều tiết giao thông cũng như nhắc nhở không tập trung đông người tại nơi đây. Và kết thúc buổi gặp thì diễn viên Quách Ngọc Tuyền thông báo cuộc nói chuyện đã giải quyết được vấn đề trong không khí hòa nhã và không có xô xát. Mọi chuyện đã giải quyết xong, đúng như con người và cách sống của anh Tài, luôn vui vẻ, hòa bình. Và bạn ấy cũng đã gửi lời xin lỗi và câu chuyện coi như xong. Và diễn viên Cát Phượng là người đứng ra nói chuyện chính với Duy Nguyễn. Cô cho biết, chúng tôi muốn nói chuyện với em một cách hòa nhã nhất có thể với tôi, một người sai là quá đủ. Và qua sự việc này thì mong em thay đổi cách ăn nói với tất cả mọi người. Và hãy quay clip xin lỗi anh Chí Tài, chị bé heo, chính là Phương Loan, và những lời lẽ chân thành nhất. Và sau này trong cách nói chuyện, đừng xúc phạm đến bất kỳ ai, dù có là đứa trẻ con. Và kết thúc buổi trò chuyện thì nhóm nghệ sĩ tham gia đã gửi tới một món quà rất đặc biệt dành cho gamer Duy Nguyễn, chính là 2 cuốn sách của môn học đạo đức và giáo dục công dân. Sau đó thì Duy Nguyễn đã đăng tải một đoạn video clip gửi lời xin lỗi đến vợ, người thân, bạn bè và những người hâm mộ của nghệ sĩ Chí Tài. Và trong đoạn video xin lỗi này thì Duy Nguyễn chia sẻ: trong video livestream vừa qua thì tôi có phát biểu sai về chị bé heo và bình luận không hợp lý về đám tang của anh Chí Tài. Tôi xin nhận sai. Và một lần nữa tôi xin được xin lỗi chân thành đến chị bé heo, vong linh của anh Chí Tài, quý anh chị em nghệ sĩ và những người hâm mộ anh Chí Tài trong và ngoài nước. Tôi thành thật xin lỗi, người này nói trong đoạn video. Và rạng sáng ngày 14 tháng 12 thì giữa lúc hàng chục nghệ sĩ đang đăng tải những lời đe dọa và dọa đánh huấn luyện viên Kim vì có những lời lẽ xúc phạm đến nghệ sĩ Chí Tài, thì các nghệ sĩ như là Hữu Châu, Hoài Linh đã lên tiếng trên mạng xã hội để ngăn chặn làn sóng giận dữ này. Nghệ sĩ Hữu Châu viết trên trang cá nhân của mình: làm gì thì làm, sao cũng được.
Nhưng đừng để những người tốt đang thương yêu và trân trọng nghề ca hát này nghĩ mình toàn là những người hung dữ các em các cháu ơi. Và đồng tình với nghệ sĩ Hữu Châu thì nghệ sĩ Hoài Linh cũng đã bình luận: anh nói các em nó đi anh. Hữu Châu đáp lại: anh chỉ nói như trên, hy vọng nhiều em và các cháu có thể hiểu và nghe lời mình. Em hãy nghỉ ngơi đi, mấy ngày qua đã quá mệt rồi. Và rất nhiều khán giả nhận ra rằng chính nghệ sĩ Hoài Linh là con người đau khổ và mệt mỏi nhất. Và những ngày qua khi phải chạy đôn chạy đáo để tổ chức tang lễ cho nghệ sĩ Trí Tài, người anh em thân thiết nhất của mình, nhưng Hoài Linh vẫn không hề lên tiếng trách móc Gamer Duy Nguyễn, mà trái lại anh còn mong các đàn em, đàn cháu ứng xử một cách chừng mực. Và đáp lại lời khuyên của Hữu Châu và Hoài Linh thì một số nghệ sĩ đã gỡ những bài viết đăng tải giận dữ của họ trên trang cá nhân của mình. Và trên channel YouTube chính thức của Duy Nguyễn thì anh chàng này cũng đã đăng tải video xin lỗi. Chúng ta cùng xem lại video clip này. Em xin kính chào chị Bé Heo, chào quý anh em nghệ sĩ, chào các anh chị em fan hâm mộ của anh Trí Tài. Trong video livestream vừa qua thì Duy có cái phát biểu nó không đúng sai về chị Bé Heo và bình luận không hợp lý về cái việc mà đám tang của anh Trí Tài. Thì Duy nhận sai. Duy xin một lần nữa Duy xin lỗi thành khẩn nhất đến chị Bé Heo và vong linh của anh Trí Tài, cũng như là quý anh chị em nghệ sĩ, cũng như là fan hâm mộ của anh Trí Tài trong và ngoài nước. Duy thành thật xin lỗi.